Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin chia sẻ cách nấu xôi đậu phộng thơm ngon. Hạt xôi trắng, dẻo mềm, đậu phộng thì ngọt bùi, để tủ lạnh qua ngày ăn ngon mà không bị khô cứng. Xôi đậu phộng rất thích hợp cho bữa ăn sáng thật là tuyệt vời. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để nấu xôi đậu phộng thì mình sẽ chuẩn bị 400g nếp vo thật sạch, thêm 1/2 muỗng cà phê muối. Mình sẽ ngâm nếp 6 tiếng hoặc là qua đêm. Phần đậu phộng thì mình sẽ sử dụng 200g, cũng rửa sạch và mình sẽ cho nước vào ngâm qua đêm. Nếp sau khi ngâm thì mình sẽ đem vo nhẹ lại trong nước cho sạch. Sau đó mình sẽ để ráo. Bắt một son nước cho thật sôi, sau đó cho rổ nếp vào, trần sơ qua khoảng 30 giây. Việc làm này giúp cho hạt nếp dẻo mềm sau khi nấu mà không bị lại nếp. Thời gian trần nếp trong nước sôi có thể nhiều hơn hoặc là ít hơn 30 giây, tùy theo số lượng nếp mà mình làm. Sau đó mình sẽ cho nếp ra ngoài, thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, trộn đều lên và để cho thật ráo. Thường Hana để khoảng 3 tiếng. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ đảo đều lên, cho phần nếp được khô đều. Phần đậu phộng sau khi ngâm thì mình sẽ đem rửa cho thật sạch. Cho đậu vào son, thêm vào 1 lít nước. Mình nấu khoảng 20 phút ở lửa vừa và nhỏ cho ra màu nâu của vỏ. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng đun lửa lớn, vì nếu mình nấu lửa lớn thì vỏ đậu phộng sẽ bong ra không được đẹp. Sau 20 phút thì mình sẽ trút đậu ra rổ và rửa lại cho thật sạch với nước. Cho đậu trở lại vào nồi, mình sẽ chế nước ngập đậu, thêm vào 4 muỗng canh đường cát. Mình cũng nấu ở lửa vừa và nhỏ khoảng 20 phút, hoặc là cho tới khi đậu mềm theo ý của mình thì mình tắt bếp và đổ đậu ra để ráo nước.
Phần nếp sau khi Hana để khô ráo hoàn toàn thì mình sẽ cho vào một cái tô hoặc là một cái thau và mình cho phần đậu phộng vào trộn đều lên. Khi nấu xôi thì cô bác anh chị và các bạn mình nhớ dùng đũa để xới xôi giúp cho hạt nếp không bị gãy. Mình sẽ cho hỗn hợp gạo nếp vào sửng và dàn đều ra. Cô bác anh chị và các bạn mình nhớ tạo một ít lỗ hổng xung quanh giúp cho hơi nước thoát lên để cho xôi chín đều. Khi hấp xôi, cô bác anh chị và các bạn mình nhớ phủ khăn trên nắp giúp cho nước không nhỏ vào, hạt xôi bị nhão. Nếu không có khăn, thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn nhớ mở nắp vẩy nước. Mình sẽ hấp phần xôi này khoảng 25 phút ở lửa thật lớn, hoặc là cho tới khi hạt nếp và hạt đậu mềm. Sau 25 phút, nếp và đậu mềm hoàn toàn thì mình sẽ cho thêm vào 100g dưa bào sợi. Mình sẽ trộn đều phần này lên và tiếp tục đậy nắp lại hấp khoảng 5 phút nữa thì mình tắt bếp. Dùng đũa xới đều xôi lên và để sang một bên. Mình sẽ đi làm phần muối mè ăn kèm. Để làm phần muối mè, Hana sử dụng 50g mè trắng. Mình sẽ đem rửa thật sạch dưới vòi nước và để cho ráo. Cho mè vào chảo và mình sẽ rang ở lửa vừa và nhỏ khoảng 5 phút. Thì thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối và mình sẽ rang phần mè này cho tới khi có mùi thơm và có màu vàng nhạt thì mình tắt bếp và để cho nguội. Mè sau khi nguội thì mình sẽ đem giã dập, giúp cho ra tinh dầu bên trong, làm cho muối mè mình có mùi vị thơm ngon hơn. Sau đó mình sẽ thêm vào 2 muỗng canh đường cát trộn đều lên. Vậy là mình đã chuẩn bị xong một món xôi đậu phộng rất là ngon, thích hợp cho bữa sáng. Hạt xôi thì trắng, dẻo mềm, hạt đậu thì ngọt bùi bóng bẩy, mùi thơm thì bay khắp nhà. Công thức này Hana học được từ bạn Hà Phạm. Bạn này chuyên bán xôi được rất nhiều người yêu thích, nhưng mà bạn không giấu nghề. Hana cảm ơn bạn rất là nhiều. Phần xôi khi mà ăn chưa hết thì cô bác anh chị và các bạn mình nhớ bọc kín lại, giúp cho xôi không bị khô.
Phần xôi này, cô bác anh chị và các bạn mình có thể để tủ lạnh qua ngày ăn vẫn mềm dẻo mà không bị khô cứng. Hana hy vọng cô bác anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.